Chào các khán giả thân yêu của Thế giới hôm nay. Các bạn có công nhận với chúng tôi một điều hiển nhiên, bàn thắng là thứ gia vị không thể thiếu được trong bất kỳ một trận bóng đá nào. Bên cạnh những pha lập công gây tranh cãi, vẫn có những bàn thắng cực kỳ quan trọng, ảnh hưởng đến cục diện của trận đấu hoặc làm thay đổi lịch sử. Pha ghi bàn của Andres Iniesta trong trận gặp Hà Lan ở chung kết World Cup 2010 hay pha lập công của Ole Gunnar Solskjaer, tất cả đều mang ý nghĩa cực kỳ quan trọng và trở thành khoảnh khắc không thể quên trong lịch sử làng túc cầu giáo. Trong video hôm nay, chúng tôi mời các bạn cùng thưởng thức lại 7 bàn thắng phút bù giờ làm thay đổi lịch sử bóng đá thế giới. Hãy cùng xem nhé! Bảy, Fernando Torres. Là một trong những sát thủ lợi hại bậc nhất của làng bóng đá thế giới, trong suốt con đường sự nghiệp đạt thăng trầm của mình, anh đã để lại nhiều khoảnh khắc đáng nhớ. Vào ngày 24 tháng 4 năm 2012 là một trong những khoảnh khắc khó quên của Chelsea và Torres nói riêng, cũng như người hâm mộ bóng đá nói chung. Trong hành trình kỳ diệu của Chelsea năm đó, bàn thắng kết liễu Barca ở trận bán kết lượt về chắc chắn còn in sâu trong tiềm thức của nhiều cổ động viên. Pha bóng hội tụ mọi tinh hoa của Torres, từ khả năng bứt tốc, sức rướn cùng sự lạnh lùng để vượt qua thủ môn Victor Valdes trước khi ghi bàn quyết định nhấn chìm Barca ngay tại pháo đài Camp Nou. Chính thức đưa Chelsea vào chung kết C1 2012 sau khi xuất sắc cầm hòa 2-2 trước Barca. Một số người xem khi đó cho rằng bàn thắng ở phút 90+1 của Fernando Torres được ghi trong thế việt vị. Tuy nhiên, bàn thắng hoàn toàn hợp lệ theo luật FIFA và Torres trở thành người hùng của Chelsea và cả những người hâm mộ Anh. Sáu, Lê Công Vinh. Là một người Việt Nam, chắc hẳn không ai quên giây phút lịch sử 11 năm về trước khi mà Lê Công Vinh tung cú đánh đầu huyền thoại tung lưới Thái Lan vào phút 90+3. Lúc đó, không biết bao nhiêu người dân Việt Nam đã phải nhảy lên sung sướng, bao nhiêu người dân Việt Nam đã ôm mặt khóc như một đứa trẻ. 50 năm đằng đẵng chờ đợi đã được bùng cháy trong một khoảnh khắc. Khoảnh khắc mang tên bàn thắng phút bù giờ, xuất phát từ pha đá phạt của Minh Phương, Công Vinh thực hiện cú đánh đầu chuẩn xác tung lưới đội khách ở phút 94. Gỡ hòa 1-1 cho trận chung kết lượt về AFF Cup 2008. Bàn thắng ở những phút cuối giúp đội tuyển bóng đá Việt Nam lần đầu xưng vương Đông Nam Á sau hàng năm chờ đợi. Chiến thắng này từng được người ta ví như đỉnh cao của bóng đá Việt Nam. Cơn địa chấn này đã góp phần xóa bỏ nỗi sợ mang tên Thái Lan của bóng đá Việt Nam. Phút cuối cùng của thời gian đá bù giờ. Cú sút vào Minh Phương. Năm, Andres Iniesta. Nhắc đến Iniesta là nhắc đến những pha bóng tinh tế, vượt mức tưởng tượng, tài năng được thừa nhận cả bởi đồng đội và những người ở bên kia chiến tuyến. Bạn có thể thấy rõ điều này khi xem trận chung kết World Cup 2010 giữa Tây Ban Nha và Hà Lan. Sau 90 phút thi đấu chính thức diễn ra rất cân bằng, không đội nào ghi được bàn thắng. Tây Ban Nha và Hà Lan phải kéo nhau vào hiệp phụ. Thế trận của hiệp phụ diễn ra tương tự. Thế nhưng, bước ngoặt đã xuất hiện từ đôi chân của Thánh Andres. Phút 116 ở hiệp phụ thứ hai, từ đường chuyền của Cesc Fabregas vào vòng cấm, Iniesta đỡ bóng rồi ngã người vô lây làm tung lưới khung thành do Martin trấn giữ. Bàn thắng quý hơn vàng này đã giúp đội bóng xứ bò tót Tây Ban Nha lên ngôi vô địch lần đầu tiên trong lịch sử. Bốn, Ole Gunnar Solskjaer. Trận chung kết Champions League năm 1998-1999 được xem là một trong những trận chung kết C1 hấp dẫn nhất mọi thời đại. Bayern vươn lên dẫn trước chỉ 6 phút sau khi bóng lăn và duy trì lợi thế này đến hết 90 phút thi đấu chính thức. Tuy nhiên, bóng đá luôn chứa đựng những điều bất ngờ. Đúng vào thời điểm mà tự nhiên Manchester United cầm chắc thất bại, hai cầu thủ vào sân thay người Teddy Sheringham và Solskjaer lần lượt ghi bàn trong phút 90+1 và 90+3. Teddy gỡ hòa và Ole
với biệt danh sát thủ có gương mặt trẻ thơ đã ghi bàn ổn định 2-1 mang về chiến thắng nghẹt thở cho Quỷ Đỏ. Qua đó giúp đội bóng này hoàn tất cú ăn ba lịch sử ở mùa giải năm đó. Ba, Cristiano Ronaldo. Cầu thủ điển trai Cristiano Ronaldo thì chúng ta không cần phải nói nhiều về tài năng của anh rồi. Chính vì vậy mà sự góp mặt của CR7 trong video hôm nay là một điều dễ hiểu. Nếu các bạn đã xem trận lượt về của Champions League mùa giải 2018 giữa Real Madrid và Juventus, bạn sẽ thấy rõ giá trị của CR7 nằm ở đâu. Dù xuất sắc đánh bại Bà Đầm Dạ thành Turin ở lượt đi với tỷ số 3-0, tưởng chừng như chiến thắng đã nằm chắc trong tay thầy trò Zidane. Tuy nhiên, ở trận lượt về ở Bernabeu, Juventus đã lội ngược dòng một cách ngoạn mục khi liên tiếp ghi 3 bàn và san bằng tỷ số. Một lần nữa, vinh quang của Real Madrid phải nhờ đến sự xuất sắc của Ronaldo khi anh ghi một bàn thắng từ chấm 11m. Juventus đã làm tất cả những gì có thể, nhưng đành phải nhìn đối thủ giành vé vào bán kết Champions League sau quả penalty nghiệt ngã ở những phút bù giờ. Quang Hải. Có thể nói, Việt Nam đang sở hữu một thế hệ cầu thủ ở đỉnh cấp thế giới và Quang Hải là một trong số đó. Nếu là một fan hâm mộ của bóng đá Việt Nam, chắc hẳn các bạn còn nhớ trận đấu mà Việt Nam đã bị đối thủ Qatar dẫn trước 2-1 ở vòng chung kết U23 châu Á diễn ra ở sân Thường Châu, Trung Quốc vào năm trước. Khi trận đấu dần trôi về phút cuối, khi đội bóng Tây Á vượt lên dẫn trước 2-1 ở phút 86, những tưởng Qatar sẽ bảo vệ được thắng lợi. Thì đúng phút 88, Quang Hải tung cú sút xa đẹp mắt từ ngoài vòng cấm, gỡ hòa 2-2 và gián tiếp đánh bại đối thủ để giành vé vào chung kết U23 châu Á. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chiến thắng lịch sử này là một sự kiện hết sức có ý nghĩa đối với đất nước và đi vào lịch sử bóng đá nước nhà, đem lại niềm tự hào lớn lao cho người hâm mộ. Quang Hải, chân trái. Một, Lionel Messi. Người cuối cùng và xuất sắc nhất trong danh sách hôm nay với bàn thắng phút bù giờ làm thay đổi lịch sử chính là người lùn Lionel Messi của chúng ta. Trong một trận cầu mà cả Ronaldo và Messi đều thi đấu xuất sắc, nhưng số phận lại chỉ chọn một người chiến thắng, và người được chọn ở đây chính là tiền đạo đến từ Argentina. Trong trận siêu kinh điển ngày 24 tháng 4 năm 2017, tại vòng 33 La Liga vẫn được nhớ đến là một trong những trận đấu hay nhất khi Real Madrid đối đầu đại kình địch Barcelona ở Santiago Bernabeu. Không quá khi cho rằng lượt về El Clasico này là bản anh hùng ca bất hủ, vinh danh Lionel Messi, ngôi sao sáng nhất trong màn rượt đuổi nghẹt thở của Barca và Real, bất chấp cả nỗi đau và máu. Khi hầu như tất cả mọi người đều đã nghĩ về việc Real và Barca chia điểm ở tỷ số hòa 2-2, thì đúng phút bù giờ cuối cùng, Messi đệm làm một chạm từ đường chuyền bên cánh trái của Jordi như một nhát kiếm sắc lẹm, kết liễu Real giúp Barca thắng 3-2. Messi đã khiến cho các Madridista chết lặng trong khi đại kình địch Ronaldo cũng phải cảm thấy ghen tị với show diễn quá tuyệt vời ở Bernabeu. Cảm ơn các bạn đã xem video. Bạn thấy sao về những bàn thắng phút bù giờ mà chúng tôi vừa giới thiệu? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn về nội dung hôm nay với mọi người trong phần bình luận nhé. Hãy like và share cho mọi người cùng xem nếu bạn thấy thích video. Và nhớ follow kênh để không bỏ lỡ bất cứ video nào của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!